Trước Phật đài con xin sám hối, xét lại mình tội lỗi từ xưa, hoặc là nhiều kiếp dây dưa chậm chồng nghiệp quay có thừa núi cao. Thân đừng chưa biến bao tật xấu, bước chân đi theo dấu đường đời, cách ăn thôi ở tùy thời, nào con có tranh khỏi nơi tội tình. Tội thư nhân sáng sanh thực nhục, thuở bé thơ đến lúc trưởng thành, con cha mẹ cam đành giết loài muôn thú nuôi sanh mang này. Con cũng có tự gây lấy nghiệp, cùng bao người gian tim trở duyên, thực ăn bạn ở thi thiền, sát sanh tội bởi đồng tiền trao tay. Thân con lỡ tạo ngay nghiệp ác, muôn vạn loài oán thán vì con. Ví như thầy ôm thằng còn, từ xưa chất để nên hòn núi cao. Tình một kiếm dồn bao nhiêu kiếm, thân con đây tội nghiệp dây đầy, sáng ra thì thịt xương này lại là xương thịt muốn thay tạo thành. Cũng có lúc lòng lành bất nhận, nghe tiếng kêu hỏi hân giật mình, máu me ràng rủa thân hình, mắt trong cảnh thảm đồng tình xót xa. Con nguyện hứa thứ tha tất cả, lòng dân lòng cải qua tự thân, học đòi theo bậc triết nhân, tạm dừng rau rơi nuôi thân qua ngày. Nhưng trong cõi trần ai bụi bặm, giữ làm sao khỏi lâm tật son. Biết bao nghiệp sáng con nhiều lần vô ý dám dồn tội khiên. Nay đến trước Phật phiền sám hối, lượng từ bi xả tội lỗi lầm, ăn năn gọi rửa lòng phàm, con nguyện sửa đôi việc làm từ nay. Tội thứ hai tham tài trộm đạo, thôi vậy tà gian xảo xấu xa, hoặc từ nhiều kiếm trải qua, hoặc thời thơ bé tạo ra tội tình. Nhìn lại tấm thân hình trưởng đại, hẳn có khi tội trái lôi thôi, của người nhọc đổ mồ hôi, dùng mưu trước lấy đắp bồi thân ta. Tội thứ ba dâm tà loạn phép, lỗi đau hằng mang nghiệp vào thân, tâm lầm yểm của nghinh tăng, làm sao tranh khỏi xây phần trái quan. Đường tình ấy đã chan chan tội, nẻo dâm ta càng lỗi nặng lung, tâm thân tội lỗi than thùng, kiếp này kiếp khác chăm chồng bằng non. Tội thứ tư vọng ngôn dối trá, lợi cho mình thiên hạ hại thân, vẻ duyên thiêu dệt xa gần, muôn điều nói rắm trăm phần đau điên. Thôi lượng thiệt hại bên năm học,
cho đôi đàn tranh mong lẫn nhau, mở lời để hãy lẫn nhau một câu thân đức quả sâu không ngừa. Tội thứ năm sai xưa chè rượu, lỗi dời đều do tưởng nhập tâm, thêm lòng ham muốn tham lam, càng thâu chân chưa càng làm mê sai. Bến sân hận ai tài chuyên chữa, nổi nóng lên như lửa cháy rừng. Sĩ mê đâu biển tỏ tường, cõi mơ muôn vạn nẻo đường nhà nhem. Năm giới tranh cộng thêm giới phụ, tam nghiệm chúng tình đủ thâm đều. Phật ban giới cấm đa nhiều, mà con lỗi phen chẳng theo lực ngài. Hoặc vô ý không hay tội trưởng, hoặc yếu hèn chẳng cưỡng được tâm. Tự làm hoặc xúi người làm, hoặc nghe thấy an lòng phàm đùa vui. Từ phố thị tạo rồi nghiệp chướng, đến những nay vô lượng kiếm sinh. Mỗi phen mạng lấy thân hình, tạo gây thứ tội tình nghiệp duyên. Tận lòng thành con nguyện sám hối, sáng tội xưa tránh lỗi về sau. Cầu xin nước tình rơi vào tâm con được sạch lào lào hôm nay. Con cố gắng từ đây sắm tới, giữ đúng theo ngũ giới Phật truyền. Cần trao tam nghiệp trọn hiền, pháp tu thập thiện vẹn tuyền mới cam. Mong đến chốn già lam Phật cảnh, già cõi đời áo ảnh phù du. Con về con học phép tu, làm dân đất Phật thiện tu xong còn. Đường giải thoát lòng con chỉ đắc, quyến phân tìm theo gốc tu chân. Nương về tam bảo là hơn, con nguyện chẳng dám khinh lần dễ vui. Được thưởng thức chúc mùi vị đạo, xin nhớ ơn tam bảo ghi lòng. Con nay sám hối vừa xong, nghiệp trần nhẹ phổi không không sạch rồi. Con cầu nguyện người đời tỉnh thức, thọ phương lành đạo đức thượng ban. Cầu xin Phật hiện thế gian, cầu xin tam bảo của an muôn loài.